Sáng nay mình ăn cơm với cá chiên kho mặn mọi người ơi. Chào tất cả mọi người nha. Hôm nay mình ăn cá chiên sư to lâu năm. Mình kho mặn ăn dưa leo với rau sống. Mọi người xem video ủng hộ mình nha mọi người. Đứa nào cũng ăn cơm trẻ hết trơn. Dưa leo này mình trồng nhà, trồng có mấy cây rồi mọi người, bữa nay hái được 2-3 kg, có ngày luôn á, bán ngày kia hái ngày 1 ký 1 ký, bữa nay quá trời gọn có 3 ký luôn. Trồng dưa leo nhà ăn không bị bệnh mà nó sẽ sốt á. Cá này bự, hồ sữa nó rẻ quá. Cá tự nhiên ăn thịt nó ngon mọi người. Nước đá kho mặn gà báo cá này béo dữ lắm luôn. Quá trời, cứ cá nó rẻ khắp luôn. Ăn cục ớt da nước mắt.